Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn một món bánh vô cùng đơn giản. Cách làm này không cần dùng đến lò nướng cầu kỳ, cũng không đòi hỏi kỹ thuật đánh trứng phức tạp. Chỉ với thao tác trộn bột và đem hấp, các bạn sẽ làm ra được những chiếc bánh bông lan xốp mịn, nở bung xé cánh tuyệt đẹp. Mời các bạn cùng vào bếp thực hiện ngay món bánh này với mình nha. Đầu tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nước màu lá dứa. Các bạn dùng khoảng 50g lá dứa. Nên chọn những lá có màu xanh đậm, bản lá to, dày. Lá dứa sau khi rửa sạch, mình cắt thành những khúc nhỏ rồi cho vào máy xay. Tiếp theo mình đổ vào đây 400ml nước và xay thật là nhuyễn. Xay xong các bạn cho hỗn hợp qua rây để lọc lấy phần nước cốt. Vắt thiệt là ráo và mình bỏ hết phần xác đi ha. Sau khi lọc lấy thì mình thu được khoảng 300ml nước lá dứa. Để có màu xanh đậm hơn thì mình để lắng trong tủ lạnh qua đêm. Và mình lấy được 100ml nước cốt xanh đậm như thế này nè các bạn. Bây giờ mình chuyển sang công đoạn trộn bột ha. Các bạn chuẩn bị một cái thố lớn và cho các nguyên liệu vào gồm có 230g đường. Nếu thích ăn nhạt các bạn có thể tự gia giảm lại cho phù hợp nha. Nhưng với mình thì lượng đường này đã có độ ngọt vừa phải đó các bạn. Tiếp theo là 2 quả trứng gà. Mình dùng phới lòng đánh cho phần trứng và đường tan đều vào nhau ha. Tiếp tục thì từ từ rót vào thố 100ml nước cốt dừa và 100ml nước cốt lá dứa. Khuấy đều tay cho hỗn hợp hòa quyện. Nếu không thích dùng nước cốt dừa, các bạn hoàn toàn có thể thay bằng 200ml sữa tươi hoặc là 200ml nước lá dứa. Sau đó mình cho từ từ vào thố 250g bột mì, tiếp tục khuấy cho bột hòa tan. Vì màu tự nhiên của lá dứa khi gặp nhiệt độ cao thường sẽ hơi tái đi đó. Nên nếu mà muốn bánh màu tươi tắn hơn thì các bạn nhỏ thêm vào một ít màu xanh bơ. Rồi cho thêm các nguyên liệu khô vào gồm có nửa muỗng cà phê bột nở, nửa muỗng cà phê baking soda, 1/4 muỗng cà phê muối. Cuối cùng thì mình rót thêm vào đây là 100ml dầu ăn. Khuấy đều tay cho tất cả nguyên liệu hòa quyện hoàn toàn vào với nhau ha. Để chất bột được mịn màng nhất thì mình sẽ lọc hỗn hợp này qua rây. Mình trút bột vào một cái ca có chia vạch và thiết kế miệng nhọn để lát nữa mình rót bột vào khuôn cho dễ dàng nha các bạn. Lúc này mình cho vào đây 1 muỗng cà phê hương vani đó. Các bạn dùng dạng nước, dạng bột hay là dạng đường đều được ha. Khuấy đều lên một lần nữa là phần bột đã hoàn thiện rồi đó. Trong lúc chờ bột nghỉ thì mình sẽ đi chuẩn bị xửng hấp. Các bạn đổ nước vào nồi và đun cho thật sôi. Ở đây mình sử dụng khuôn silicon và lót thêm các cúc giấy nướng bánh ở bên trong. Mình cẩn thận rót bột vào từng khuôn ha. Các bạn nhớ rót bột đầy gần bằng mặt khuôn nha. Có như vậy khi hấp thì bánh mới nở bung xé cánh và đẹp mắt được nha. Trước khi cho bánh vào thì các bạn phải bảo đảm là nước trong nồi đang sôi sùng sục ha. Mình đặt xửng bánh lên và hấp trong vòng 20 phút. Các bạn phải hấp bánh ở mức lửa lớn, vừa hoặc lửa trung bình lớn trong suốt thời gian khoảng 15 đến 20 phút nha. Đặc biệt lưu ý là tuyệt đối không được mở nắp nồi đột ngột trong suốt quá trình hấp ha. Việc này sẽ làm thất thoát nhiệt và khiến bánh không thể nở được đó các bạn. Các bạn cứ kiên nhẫn canh đúng thời gian 20 phút rồi mình mới mở nắp ra ha. Chỉ mới hấp thôi mà hơi nước tỏa ra đã mang theo hương lá dứa nồng nàn đó các bạn. Thơm ngát khắp cả gian bếp mình luôn. Sau 20 phút, bánh của mình đã chín hoàn toàn rồi. Bây giờ mình sẽ mở nắp ra cho các bạn xem thành phẩm nha. Những chiếc bánh nở bung xé cánh thành 4 đến 5 cánh, vô cùng rực rỡ và đẹp mắt. Mùi thơm thanh khiết của lá dứa bay lên thật sự rất hấp dẫn. Cầm chiếc bánh bông lan nóng hổi trên tay, các bạn sẽ cảm nhận ngay được độ mềm mại, xốp nhẹ như bông. Khi xé nhẹ, từng thớ bánh kết cấu bên trong rất ẩm, mịn, hoàn toàn không bị khô cứng nha. Khi ăn mình cảm nhận bánh tan ngay nơi đầu lưỡi. Cắn một miếng vị ngọt thanh của đường hòa quyện với vị béo nhẹ nhàng của trứng và nước cốt dừa. Đặc biệt là màu xanh của bánh lên rất thật, tươi và không hề bị nhạt nhòa hay là gắt như lạm dụng màu thực phẩm nha. Món bánh này mà dùng kèm với một tách trà nóng vào buổi xế chiều thì quả thật không còn gì bằng. Chỉ với vài phút trộn bột đơn giản, không cần đến lò nướng phức tạp, chúng ta đã có ngay những chiếc bánh xốp mềm như mây. Hy vọng món bánh bông lan lá dứa hấp này sẽ mang đến chút ngọt ngào và niềm vui cho căn bếp nhỏ của gia đình bạn. Các bạn đừng quên xón tay áo vào để làm thử và chia sẻ những đóa hoa bánh xinh xắn cùng với mình nha. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi hết video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.
Chỉ cần 3 quả chuối chín, một ít bột thông dụng và một cái chảo, cho thêm vào một ít công sức là chúng ta sẽ có ngay món bánh nướng bằng chảo. Không cần lò nướng mà thành phẩm thơm ngon không thua gì bánh bông lan, lại đầy đủ dinh dưỡng, đặc biệt là các bé nhỏ rất thích. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm cùng mình nha. Để làm món bánh chuối này, các bạn có thể sử dụng chuối già hoặc là chuối xiêm, chuối nào cũng được hết ha. Miễn là chuối đã chín là được, chín mùi thì càng ngon hơn. Mình để cả vỏ, cắt đôi vỏ trái chuối ra như thế này. Mình dùng 3 trái nha. Sau đó cho chảo lên bếp và cho vào đây 25 gram bơ, 1 muỗng canh rưỡi đường, đun nóng cho tan bơ và đường. Sau đó thì mình đợi cho đường lên màu caramel như thế này ha. Tiếp theo, mình xếp chuối vào chảo. Xếp đều cho bề mặt chuối phủ đều lên bề mặt của chảo như vậy ha. Đợi cho phần caramel nó sôi lên thì mình chiên chuối với hỗn hợp bơ, caramel khoảng 1 phút rồi mình tạm tắt bếp. Bây giờ mình pha hỗn hợp để làm bánh nha. Cho vào tô 1 quả trứng, 100 đến 120 gram đường cắt trắng nha. Một chút muối. Mình dùng phới lòng đánh cho trứng tan ra hòa quyện với đường nha. Tùy bạn có thích ăn ngọt hay không mà mình giảm bớt lượng đường trong công thức nha các bạn. Tiếp đó mình cho vào 100 ml sữa tươi không đường. Cho thêm 50 ml dầu vào luôn. Bạn nào dùng sữa tươi có đường thì mình bớt phần đường ở trong công thức lại ha. Khuấy nhẹ nhàng cho sữa và dầu nó hòa quyện với hỗn hợp. Cho tiếp 8 gram vani đường. Mình dùng loại này nè, một gói nó là 8 gram. Và thêm 8 gram bột nở nữa nha. Cuối cùng mình cho thêm 130 gram bột mì. Và 20 gram bột cacao. Những bột này đó thì mình dùng rây cho mịn rồi mình cho vào, sẽ dễ khuấy tan hơn nha các bạn. Trộn cho hỗn hợp tan đều một lần nữa rồi mình đem đi nướng bánh luôn ha. Bật bếp ở lửa nhỏ cho phần chuối và caramel nóng lên. Sau đó thì mình cho hết chỗ bột đã trộn vào chảo. Dàn bề mặt ra cho phẳng. Tiếp tục mình đậy nắp lại và giảm lửa xuống mức lửa nhỏ nhất nha. Mình đợi khoảng từ 10 đến 15 phút. Nhớ là canh chừng, nếu thấy bên dưới nắp nồi nó đọng nhiều hơi nước thì mình lau khô rồi mình đậy lại liền ha. Sau khoảng 15 phút các bạn mở ra, thấy bề mặt của bánh nó khô như thế này, sờ thử tay vào không dính là được ha. Mình dùng một cái tăm tre kiểm tra lại bánh một lần nữa, xăm vào bánh. Nếu thấy que tre không dính bột như thế này là bánh đã chín rồi đó các bạn. Mình dùng một cái thớt tròn hoặc một cái đĩa để úp bánh ra nè. Sau đó cẩn thận cho bánh lại vào trong chảo để nướng bề mặt còn lại một chút nữa nha. Khoảng 5 phút nữa là được. Lưu ý là khi nướng bánh bằng chảo đó, các bạn nhớ chọn loại chảo đáy dày một chút nha, để chảo giữ nhiệt được lâu và đều. Mình nướng bánh sẽ ngon hơn, không bị cháy. Mình lấy bánh ra đĩa luôn. Ồ, phần chuối bên trong nó chín đỏ, nhìn ngon mắt quá các bạn ơi. Không những vậy, bánh lại rất thơm mùi chuối và cacao. Hai mùi này rất là hợp luôn nha. Cắt thử bánh ra nè. Phần bánh bên trong nở đều, xốp không thua gì bánh nướng lò đâu nha. Công thức này các bạn cũng có thể làm với nồi chiên không dầu. Các cháu nhỏ nhà mình rất mê bánh này.
Nó vừa có cacao yêu thích và lại có chuối tốt cho sức khỏe nữa. Chúc các bạn thành công! Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!